thì mình đại chúng để mấy ngày lại. Bây giờ cô hướng dẫn đại chúng họ bắt con chạy. Bạch Hoa Đại Đức Tăng, chúng con xin thọ trì tam quy và bát quan trai giới nơi tam bảo để con giữ hành theo cho được sự lợi ích. Bạch Hoa Đại Đức Tăng, chúng con và bát quan trai giới nơi tam bảo để vâng giữ hành theo cho được sự lợi ích lần thứ nhì. Bạch Hoa Đại Đức Tăng, chúng con xin thọ trì tam quy và bát quan trai giới nơi tam bảo để vâng giữ hành theo cho được sự lợi ích lần thứ. Con đem hết lòng thành kính lâm lạy Đức Phật của Ba Đó. Ngài là bậc A La Hán cao thượng, được chân bại trên biến tri, do Ngài tử ngộ không thầy chỉ dạy. Con đem hết lòng thành kính lâm lạy Đức Phật của Ba Đó. Ngài là bậc A La Hán cao thượng, được chân bại trên biến tri, do Ngài tử ngộ không thầy chỉ dạy. Con đem hết lòng thành kính lâm lạy Đức Phật của Ba Đó. Ngài là bậc A La Hán cao thượng, được chân bại trên biến tri, do Ngài tử ngộ không thầy chỉ dạy. Con đem hết lòng thành kính làm lễ Đức Phật đó. Ngài là bậc A La Hán cao thượng, được chứng quả chánh biên tri, do Ngài tự ngộ không thầy chỉ dạy. Con đem hết lòng thành kính làm lễ Đức Phật đó. Ngài là bậc A La Hán cao thượng, được chứng quả chánh biên tri, do Ngài tự ngộ không thầy chỉ dạy. Con đem hết lòng thành kính làm lễ Đức Phật đó. Ngài là bậc A La Hán cao thượng, được chứng quả chánh biên tri, do Ngài tự ngộ không thầy chỉ dạy. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Phật. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Phật. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Pháp. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Pháp. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Tăng. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Tăng. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Phật lần thứ nhì. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Phật lần thứ nhì. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Pháp lần thứ nhì. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Pháp lần thứ nhì. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Tăng lần thứ nhì. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Tăng lần thứ nhì. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Phật lần thứ ba. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Phật lần thứ ba. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Pháp lần thứ ba. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Pháp lần thứ ba. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Tăng lần thứ ba. Con đem hết lòng thành kính xin quy y Tăng lần thứ ba.
phép quy tam bảo tròn độ chỉ có bấy nhiêu. Dạ xin vâng. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự sát tranh. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự sát sanh. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự trộm cắp. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự trộm cắp. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự thông dâm. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự thông dâm. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự nói dối. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự nói dối. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự dễ vui uống rượu và các chất sai. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự dễ vui uống rượu và các chất sai. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự ăn sai giờ. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự ăn sai giờ. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự mua hát, thổi kèn đàn, xem mua hát, nghe đàn kèn, trang điểm khoa bậc thôn dồi phân và đeo tràng vàng. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa sự mua hát, thổi kèn đờn, xem mua hát, nghe đờn kèn, trang điểm tho vật thơm, dồi phấn và đeo tràng hoa. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa chỗ nằm ngồi nơi có tràng vàng xinh đẹp. Con xin vâng giữ điều học là quy tránh xa chỗ nằm ngồi nơi quá cao và xinh đẹp. Chúng con xin thọ trì bát quan trai giới, trọn đủ tam điều của Đức Phật đã giáo truyền, hầu để vâng giữ hành theo, cho được trong sạch trọn ngày nay và đêm nay. Mong cầu gieo được giống lành, để thấy rõ niết bàn trong ngày vĩ lai. Chư thiện tinh hạnh thở trì pháp quan thầy giới, chứ được trong sách trọn ngày nay và đêm nay không nên dễ dàng. Dạ xin vâng. Các chúng sanh được sanh về cõi trời cũng nhờ dư giới. Các chúng sanh được giàu sang cũng nhờ dư giới. Các chúng sanh được giải thoát nhập niết bàn cũng nhờ dư giới. Bởi các kinh chư thiện tinh ráng thở trì giới luật chỉ được trong sách, không nên để lâm nhận. Sa thụ sa thụ sa thụ. Cả tam giới thừa ân phổ cập, đám mưa lành rơi khắp thế gian. Bởi nhân cơ tất rõ ràng, thỉnh ngài thuyết pháp nội đàn từ bi. Chúng sanh ngồi khắp chốn ni, tôi mê cầu đặng trí vẹn toàn. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Imaya Dhamma Padipatiya Buddhaṃ Pojami. Imaya Dhamma Padipatiya Dhammang Pojami. Imaya Dhamma Padipatiya Sanghang Pojami. Con đem hết lòng thành kính làm lại Đức Phật Khoa. Ngài là bậc A La Hán cao thượng, được chân quả chính viên tri, do Ngài tương ngộ tâm thầy như vậy. Con xin cúng dường Phật báo bằng sự hành đạo,
Con xin cúng dường pháp bảo, con sự hành đạo. Con xin dường tăng bảo, con sự hành đạo. Do sự được phải cúng dường, nguyện vọng an tam bảo hộ trì khuyên giả, thực sự an vui, tinh tấn tuần, mau giải thoát sự đau khổ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Có một câu kệ ở trong Dhammapata, kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy Tatthaya Ekarachena Sakkasa Kamanena Va Sappaloka Thipachena Sota Pati Palang Varang. Hơn thống lãnh cõi người, hơn được sanh cõi trời, hơn chủ trì vũ trụ, quả dự luôn tối thắng. Đó là bài kệ Đức Phật dạy hơn cuối cùng đi theo một niềm tin với sự thực hành hay Đức Phật chứng minh niềm tin của người Phật tử. Với kết quả như thế nào? Cái quả của giới Đức Phật dạy rằng đi lên là Supatikyamti. Nếu không thắc mắc, cố gắng vừa dậy, nhất sanh cõi trời, đi lên là Phật Sampada. Thì vì mình đọc rồi cũng nhắc lại để đó là cái quả mà mình có. Ở trên thế gian ai cũng cần của cải. Nên Đức Phật dạy cũng vừa giới có của cải nhiều. Đi lên là Niputinyanti Tasma Silang Visodiye. Cũng nhờ giữ giới nó tiếp tục được đau quả Niết Bàn. Đó là giới. Rồi đánh sức mạnh của định tâm như thế nào? Chánh định tập cực trong nghiệp, tinh tấn, định tâm một đối tượng trong Vipassana, trong minh sắc tuệ quán. Đức Phật dạy chúng ta phải tuệ Bhikkhu Yattaro Stipatthana Ita Bhikkhu Bhikkhu. Kaye Kayanupasi Virati Atapi Sampajano Satima. Cái này là đồ cái Apichatomasa. Sống như này là không quên. Rồi quán về quán Vipassana, mình sẽ tuệ cho thấy rõ đang sống trong thân, đang sống với hơi thở, bây giờ đang sống với hơi thở.
Như vậy phải hết lòng, đừng cho mất hơi thở, đừng cho mất thân. Người đang sống như thân. Atapi sampajano satima, luôn luôn tinh cần, cố gắng tiếp tục hướng dẫn tâm, chế ngự buồn lo tham ô trong cuộc đời đang sống. Vậy khi mà sống trong thân, làm sao đừng có buồn lo nó xảy ra ở trong cuộc đời của tâm đang sống. Mà không buồn không lo phải có ba pháp: cố gắng tinh tấn, tinh tâm về với sự sống của mình. Tôi thấy là sự sống, thấy sự sống như thế nào Đức Phật dạy. Sappasattanang Thuvasassattanang, tất cả chúng sanh có sự chết là chắc chắn. Sự chết là chắc chắn. Sống bấp bênh, như vậy có cái chắc chắn mà cái bấp bênh. Mà chúng ta muốn sống mà nó bấp bênh, mà cái chết thì là chắc chắn. Chết chỗ nào và sống chỗ nào rất là kiện phải vì được cuộc sống để cho người buồn với lo trong cuộc đời. Như vậy thấy tâm, như tâm phải cái tiếp về để thấy được mình sống như thế nào. Là chết là chắc chắn, sống thật bấp bênh. Nếu mà nghĩ tới tuổi thọ của mình ở trong hành tinh này, có bao nhiêu người sống hơn 100 năm, rất là ít. Muốn hỏi chi mới có cái bệnh thời tiết Covid-19 nó lại hại mình cả một thế giới, một trái đất này đang sợ. Nó quý trung khoa học tìm ra như trong đó sơ thật không đáng sợ, vì họ tìm ra để là loại trừ cái mà hại sự sống của nhân loại. Còn cái mà không thấy được sự chết mà chắc chắn, và sự chắc chắn này có Covid-19 trong đó không? Không có Covid-19, không có nằm nhà thương. Thì khi mà chết là chắc chắn, đang sống mà chết chắc chắn, mà sự sống mà cái này phải thấy là chúng ta đang sống mà chắc chắn chúng ta sống không. Đây được Phật dạy, chắc chắn chúng ta đang sống không. Mà tại sao Đức Phật này sống là bấp bênh mà chết là chắc chắn? Như vậy chúng ta coi cái sống của chúng ta chắc chắn không? Sống nhờ cái thanh tâm hay biết, cái tâm đặt tâm hay biết, muốn giữ cái hay biết nữa. Nó không biết là chết. Thấy người đó không biết chết rồi, không biết người đó đi đâu.
Vậy mà làm sao giữ cái biết này, biết là mình không chết, bớt đi chết. Đức Phật lại Sappasatana, tất cả chúng sanh chết là chắc chắn mà sống là bấp bênh, tất cả chúng sanh. Nên làm sao chúng ta thấy Đức Phật, đại tự của Đức Phật có niềm tin quy Phật, quy Pháp và quy Tăng, cái gì đó không chết, mình học cho đó thôi, mình học cho đó thôi. Vì cái vị Đức Phật không còn tên ai nữa, tên này không có được điều này, không có chọn một người, một vị, một đấng giác ngộ mà Ngài không còn nữa. Người tin đấy, Ngài để lại lời dạy của Ngài, để lại nó trong, nói cho chúng ta thôi, tại chúng ta muốn sống. Như vậy Ngài nói cho tâm người nào muốn sống nghe. 45 năm Ngài nói như thế nào? Ai muốn sống, ai muốn sống, tâm muốn sống tâm nào, ở chỗ nào muốn sống. Sợ chết muốn sống. Hồi nãy một bài kệ làm lớn, không lạnh trên cõi người, nghĩa là hơn, bây giờ nói hơn, hơn thông lạnh trong cõi người, một cõi trái đất này nè, thông lạnh hơn thông lạnh cõi người. Hồi nãy tất cả chúng sanh được sanh về cõi trời cũng nhờ giữ giới. Đức Phật lại hơn được sanh về cõi trời nữa, bắt đầu hơn rồi hơn nữa, chỗ trì vũ trụ này mình chỉ thấy một nước, một nhóm cho nên trên một vũ trụ, một trái đất chỗ trì một vũ trụ. Đó là hơn như nào được rồi. Ai mới kết luận quả giữa luôn, tối thắng, quả dự luôn, tối thắng này, quả dự luôn. Quả dự luôn như thế nào gọi là quả dự luôn? Thầy Đức Phật dạy, người nào được quả dự luôn, người đó còn chết 7 lần chết, 7 lần chết, lâu lắm là 7 lần thôi, chết 7 lần, 7 lần. Như thế nào là chết 7 lần? Thấy người ta chết vậy đó, rồi người ta chết mất không biết tới đâu. Trường hợp như vậy đã thấy người như vậy đã chết một lần, và nhớ người đó coi không phải gì đâu, chết như vậy, giống như chúng ta thấy người đang đã chết rồi chết như vậy, và người đó nếu mà quả gì đâu chết như vậy trong 7 lần thôi, không có hơn đó nữa. Rồi cái đó mà là vĩ đại, cái này là quả gì luôn, tối thắng hơn gì, hơn làm vua không lạnh trong cõi người, hơn được sanh về cõi trời từ cõi trời lên là hết đây. Lên làm chỗ trì, vô trong quả dự luôn tối thang. Làm sao quả dự luôn? Kết quả Đức Phật phải thấy chết, phải thấy chết, thấy chết là chắc chắn. Nhưng mà thấy thôi chết là chắc chắn, thôi chết thật là chết, đây gọi là chết là chắc chắn, tôi xong thôi mất rồi.
mất một hơi thở, một giây rồi, ôi mất một phút rồi, mất một giờ đây, mất một ngày, một tháng, một năm, rồi bây giờ 100 năm rồi hết rồi, rồi chắc chắn rồi, mất rồi chắc chắn mất rồi, mất bên rồi mất rồi đây. chắc chắn là chắc chắn từ giây chắc chắn hơi thở lại đó rồi mới chết rồi, nó lại nó hơi người chết nó cho liền xong rồi lại. Ví dụ thở ra nó không lợi, khó chịu đúng không, là không trở lại, mà nó ở vô ôi khó chịu chết rồi, nó ra rồi lại dữ dội không. Nếu với mình chết thì hơi thở nó ra mà nó phải vô liền, chết rồi nó bắt đầu thở liên tục lên, chết rồi bây giờ xong lại nó như vậy, rồi chết như vậy thế nào. Nếu chúng ta thấy chết là chắc chắn nó phải thấy sự chết, không phải chết Covid này đâu, không phải vậy, chết không phải chết bây giờ đó, cho nên gọi là chết là chắc chắn. Và xong cho điểm này, cho điểm bây giờ mình thấy cái trôi qua bây giờ đấy. Cái gì thấy như vậy làm thấy sự chết là chắc chắn. Vipassana minh sát về quán gì thấy gì, thấy thân thấy tâm, nương cho nhau mà nó sống, hai người đó không phải tâm thoát mà không phải thân không biết gì hết. Giống người mù vậy nè, nó là thân, rồi tâm giống như người không mù, mất lại người đó không mù mà không đi được, không có chứng, mắt thấy mà không có chứng. Rồi ngày mù nó cái chân đi mà không có thấy được là nguồn nhà mà sống. Ngày mù với ngày ma tôi làm sao nương nhau. Tôi ngồi trên lưng anh, hai vai tôi ngồi tôi chỉ anh đi, tôi nói đi lui đi, tôi chỉ rồi nương nhau mà sống. Cõi này á thành tâm không ai thấy, nương nhau mà sống, đừng bỏ nhau. Vậy phải mình thấy chết rồi, chết thì chắc chắn ai thấy cái này, thấy một cách nó chánh niệm, chánh định, chánh rồi hồi nãy, chánh ngữ rồi nguyện một ngày một đêm, chánh nghiệp không làm bất thiện, nôi mạng chân chánh. Rồi thân lời nói giờ trở lại tâm, thân tốt rồi tâm bắt đầu xâm trong thân này, thân bỏ nó quá khứ đã qua rồi, tương lai chưa tới. Chỉ hiện tại là pháp, phải thấy pháp, người ngồi phải thấy pháp. Cái gì? Phải thấy thân thấy tâm. Nhà tâm định, tập cho tâm định. Tâm định là sự yên lặng, không có vọng tưởng, không có trạo cử, yên lặng, giống như nó yên thì mới có bóng nhìn thấy. Thân yên nha, rồi tâm yên, không buồn không lo. Thầy thì nó yên phản ảnh của sự yên lặng mà khò mùa thu, cái cây mà giàu
giao hành của nó ở trong nước. Nhờ nước trong, nước yên lặng mới thấy được một vật vô tri vô giác. Vậy nó không bị sống, không bị trào cử. Mà bao nhiêu ở trên mà đưa xuống nước, anh hành trong nước. Nó gọi là chân kiên, rồi chân tư duy kiên. Từ tâm định, sát ma định mới thấy. Mới thấy cái gì? Thấy chết là chắc chắn. Thấy được hơi thở. Hơi thở gì? Mượn không đều gì. Mượn không đâu, không mua không bán, mượn thôi. Nhưng thì lấy liền. Tôi cho mượn, tôi lấy liền, tôi không lấy lời thôi. Như vậy không cho mượn lâu. Không, bây giờ tôi lấy bây giờ, rồi cho mượn lấy bây giờ. Như vậy hơi thở không phải là của mình. Mượn của hơi thở. Rồi trong hơi thở cái gì? Không có gì hết. Trống rỗng trong hơi thở. Có linh hồn không, có tâm không, là một cái di động, một di động, một cái rung, một cái chuyện. Như vậy coi cái tâm này, cái tâm chỉ thấy rõ cái gió, thấy cái chết. Như vậy gió là gió a tỳ đàm, a bì tham mà, a bì tham. Gió tỳ đàm nhé, gió thấy người sắp chết, cái đó là gió a tỳ đàm. Người sắp chết như thế này, nó cực gió yếu, lần thầy người ngồi thiền thấy gì? Thấy gió mạnh, gió yếu, người gió chậm, gió mau, và thiếu nó không được, mà nó không phải của mình. Không biết trong giây phút nào nó chín mùi, thì mới ngọt mới ngon. Ta pì sampajano mà không quên ba pháp ấn. Cố gắng niệm định thấy được tâm của mình, thấy được thân của mình. Đó gọi là thấy tâm là hay biết hơi thở. Hơi thở không phải là của mình, mà tâm là tâm không phải của mình. Có đặc tánh là hay biết, có đặc tánh là hay biết. Hay biết đối tượng, mà đối tượng không phải là của nó. Màu sắc không phải là của nó, âm thanh không phải là của nó, mùi không phải là nó, vì không phải luật nhân duyên, duyên hay duyên nghiệp báo. Rồi cố gắng không bỏ ba pháp ấn. Muốn giải thoát hơn rồi. Thông lạnh cõi người, hơn thông lạnh cõi người, hơn được sanh cõi trời, hơn trụ trì vô trụ. Còn cái gì nữa? Trong trái đất là không còn cái gì nữa, không phải gì luôn hết. Tối thăng phải gì luôn hết đâu. Thấy chết thấy chết là chắc chắn, thấy chết là chắn. Vì mình không thấy chết là chắc chắn. Cứ muốn sống nghĩ cái mà không có. Quá khứ đã diệt tận,
tương lai lại chưa tới, mà cứ theo cái mà không có. Chưa chết mà đã chết rồi, chết thật mà không thấy chết mà chết rồi. Đây hơn Covid-19. Covid-19 ta tìm ra thuốc chích một lần 2 lần rồi nhân cái này đi trường của Tâm giết Tâm hai gia tổ mà lại một thầy tăng đều và khả tị xét nó sinh từ sắc, nó ăn sắc ra lại rồi đấy, tham sân si ở trong tâm nó giết tâm ra lại, giết tâm ra lại. Người phải thấy vi trùng, tâm sở bất thiện, xã hội bất thiện. Và cái thiện là gì? Cái thiện tâm sở thiện. Đức Phật đã chạy rồi, đang thực hành lý thuyết vừa rồi đấy. Đi đã thấy sự chết là chắc chắn, sự sống bên đó thấy như vậy đấy. Nó thấy thì nó lợi ích gì? Tôi nhìn cái chết cái lợi ích gì? Nếu mà không lợi ích làm sao? Coi Đức Phật, nhìn thấy Đức Phật, lịch sử Đức Phật. Ngài làm sao, Ngài thực hành sao? Ngài nói cho mình như vậy thôi. Con đường Ngài đi như thế nào? Ngài không giấu. Chỉ một con đường. Không lấy tiền lấy bạc một đồng xu của người tin tưởng Ngài. Đừng làm một rốt. Ở Việt Nam hơn 1 tỷ. Ở đây tới 50 mấy ngàn, 55 ngàn. Chỉ dùng quanh chút thôi, đường đó đó. Vậy đó. Còn làm tốt làm xấu nữa. Tiền mất tật mang. Đây, con đường của con người là như vậy. Đấy, mà con đường của Đức Phật không có gai, không cãi cọ gì hết. Rồi đi, rủ nhau mà đi, rồi lý thuyết phải rồi giờ đi thôi. Coi sự chết là chắc chắn, sống là bất an. Và thấy được về chân kiên rồi, chân kiên rồi. Chân kiên thấy gì? Mấy em biết thấy gì? Nếu mà có chân kiên thật, chân kiên tâm lý Đức Phật là vậy. Con đường trung đạo, vậy mà con đường này quyết khỏi sự sâu nào, biết trở khổ trình thành tựu chân kiên, chân ngọ niết bàn. Này, chân ngọ niết bàn không phải lý thuyết, không mở mắt hoặc nhắm mắt. Bây giờ coi tâm sống bây giờ vậy đó, và nó chết bây giờ. Tâm của mình nó không, tâm hay đi làm sao thấy cái tâm của mình? Chân kiên. Làm sao thấy được hơi thở? Chân niệm, chân định, biết hơi thở. Làm sao được thấy tâm? Tâm thấy tâm, chân kiên rồi. Mô Phật, hết giờ nói rồi. Bây giờ chân định để thấy sự chết là chắc chắn. Muốn thử đây, thở ra đừng thở vô, thôi nhớ thế nào một chút. Bây giờ để chấm dứt của cái thở vô và chấm dứt thở ra. Ý nào chú tâmในbụng, phòng hết rồi sạc, hết rồi cứ hết rồi bắt đầu, hết rồi bắt đầu, hết rồi. Luật nghiệp báo không nói được, cho theo thứ tự nghiệp. Rồi cái trọng nghiệp nếu quý vị tập
theo hơi thở không quên, nó thăng rồi. Bao giây hết tham sân si, nhảy trên đất thăng bay lên lắm mà. Vừa nói tới thiên đàng rồi đó, đang nói tới Việt Nam rồi đó. Thấy sư đang ngồi đây không biết nói gì. Đấy, vợ rồi rồi gió đưa đi như vậy, gió đưa đi thì niết bàn như thế nào. Thôi đừng nói xa xôi coi sự chết thôi. Giờ chết thì chắc chắn, sống là bậc ơi mô Phật. Thầy ngồi đây. Bây giờ chứ tuyệt bây giờ.
suy nghĩ niệm.
Khi tuệ quán chiếu tỏ tường các hành vốn dĩ vô thường xưa nay, thoát ly khổ não đọa đài, là thành tịnh đạo ai rài giá qua. Khi tuệ quán chiếu tỏ tường các hành vốn dĩ đau thương khổ nạn, thoát ly phiền não chán nhàm, là thanh tịnh đạo niết bàn tìm đâu. Khi tuệ quán chiếu tỏ tường các pháp vô ngã chẳng thường là ta, thoát ly phiền não ác tà, là thanh tịnh đạo chẳng xa lối về. Chư thiên ngự trên hư không địa cầu thượng ngự rõ không hỏi điều, trong hương công đức có nhiều, trong sinh hoa mỹ phước nhiều chúng con, hậu trì Phật giáo tăng ngồi, ta vâng cây độ an vui lâu dài, khuyên ngộ tránh khỏi nạn tai, chúng sanh được hưởng phước dài bền lâu, chúng con vui tu đạo màu, tu hành tinh tấn thọ hầu vô sanh. Do sự phước báo mà chúng tôi đã trong sanh thành đây, hãy là mối duyên lành để giúp khỏi những điều ô nhiễm thủ nằm nơi tâm trong ngày vị lai. Dạ Nam mô Buddhaya, Nam mô Dhammaya, Nam mô Sanghaya. Dạ kính bạch ngài, dạ con là hộ tăng Sangapalo. Dạ con xin đội ơn ngài đã không quản ngại sức khỏe tuổi cao, đã liên tục ban cho chúng con những khóa thiền với những bài pháp thoại vô cùng quý báu. Và chính sự liên tục này đã nhắc nhở cho chúng con phải ráng cố gắng tinh tấn hơn nữa, không nên dễ vui, vì sự dễ vui chỉ đưa đến luân hồi cùng sự đau khổ của già bệnh chết và chia ly. Chúng con nguyện giữ giới và tinh tấn tu tập nhiều, hành thiền nhiều hơn nữa để cúng dường đến ngài, và chúng con nguyện cho ngài luôn được đầy đủ sức khỏe, an vui và trường thọ đến 120 tuổi, để chúng con luôn có được sự nương nhờ trên bước đường tu tập giải thoát sự đau khổ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Sa thú, sa thú, sa thú.
Và sau đây đến phần thông dịch và bài pháp thoại ra Anh ngữ. Và xin kính thỉnh sư cô Thiên Tuệ ạ. Và xin cảm ơn sư cô. Thank you, host. Today is Saturday, January 16, 2021. The Dharma talk at 7:30 p.m. Let's start by reciting Namo Tassa 3 times. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Buddhang Saranang Gacchami. Dhammang Saranang Gacchami. Sanghang Saranang Gacchami. Dutiyampi Buddhang Saranang Gacchami. Dutiyampi Dhammang Saranang Gacchami. Dutiyampi Sanghang Saranang Gacchami. Tatiyampi Buddhang Saranang Gacchami. Tatiyampi Dhammang Saranang Gacchami. Tatiyampi Sanghang Saranang Gacchami. I take refuge in the Buddha. I take refuge in the Dharma. I take refuge in the Sangha. The first time, the second time, and the third time. Now, let's move on to taking the precept. The first precept is trying to abstain from taking life. The second precept is trying to abstain from taking what is not given. The third precept is trying to abstain from sexual practices. The fourth precept is trying to abstain from false speeches. The fifth precept is trying to abstain from taking intoxicant that can cause forgetfulness and carelessness. The sixth precept is trying to abstain from eating at the wrong time, mainly from noon until dawn the next day. And the seventh precept is trying to abstain from dancing, singing, listening to music, watching show, wearing garland, perfumes, ointments, etc. The eighth precept is trying to abstain from lying or staying on high and luxurious beds and seats. That is the procedures for taking refuge as well as taking the precept. So today, again, Saturday, January 16, 2021, the Dharma talk at 7:30 p.m. Sayadaw started the Dharma talk by reciting a Dhammapada verse number 178, and talking about the powers of a Sotapanna. So I will do that in Pali and then the translations in English. Dhammapada number 178. Bhattaya ekarajena sakasa gamanena wa sapaloka dipajena sutapati palangwaram. And the translation is, far better than sovereignties over the earth, far better than going to the heaven realm, far better than having lordship over the entire world, is the supreme attainments of the stream winner, of the stream enterer. So what is it that, so today when Sayadaw is explaining the meanings of the Dhammapada, and he say that for a person in this nowadays mundane life, we care so much about the material gains. And then back in the day, the one person, if you become a king of the kingdom or you become a universal monarch, it's very, very, it's a big success. But even that, even the king, the entire kingdom, or the king of entire universe, the universal monarch, these achievements, these successes, they are nothing compared to
the attainment of a sotapanna, of the stream winner. And just like that, when we keep the sila, when we observe sila, and we do not practice any meditations or anything, and the result of keeping sila, at least for the 5 sila, then for sure that is a guarantee that you would be able to be born in the heaven realm. And even so, even if the person would be reborn into the heaven realm, that compared to the attainment of a sotapanna, of stream winner, that is still nothing compared, or the sotapanna, the attainment of a stream winner is far better than even going to the heaven. Why is it like that? Because when a person becomes a sotapanna, a stream winner, the person is guaranteed that will return to the mother womb maximum 7 lifetimes. That is that. Let's say in this lifetime you become a stream winner or sotapanna, and then you stop meditating. You do not practice vipassana meditations anymore, and you just enjoying the lifetime of a sotapanna. Then you do not progress in your practice, in your spiritual practice. But even if you just enjoying, and then you be reborn and reborns again, you would be reborn either in the heaven realms or in the human realm. But the maximum in the human realms is 7 lifetime, and for sure you will become an arahant, the fully enlightened, or eradicate all the ignorance, all the defilements in the mind. So that's why the attainments of the sotapanna, the attainment of the stream winners, is very, very powerful. And that's why in the Dhammapada it's explained that it is way better than a universal monarch, way better than the king, and way better than being born into heaven. So in order for us to practice vipassana meditations, first of all, we have to have faith. And we have faith in the Buddha, we have faith in the Dhamma, and we have faith in the Sangha. That's why at the beginning of every talk, we always take refuge in the Buddha, Dhamma, Sangha. And then when the practitioner having faith, then we starting having sila. Because if you do not have faith in the Buddha, it's really hard for you to keep sila, the morality, the precept. And the 5 precepts, again, this is the law of nature. Whether or not the Buddha was born, whether or not the Buddha came into this world, these laws of nature has already existed. So when you observe these 5 sila, these 5 natural or the laws of nature, the precept, then for sure you will be born in the heaven realm. And then when you observe the 8 sila, the uposatha sila, then it's easier for you to practice vipassana meditations as well as others trainings of the mind. And again, the result of keeping sila or observing silas is you will be born into the heaven realm after you pass away, and you will be born with a lot of wealth and properties, and as well that you would have you would have a very peaceful and blissful life when you are observing sila. And as silas is the foundation, when silas is pure, then you can continue to practice vipassana meditations. And what is the point of practicing vipassana meditation? We practice vipassana meditation in order to see the characteristics or the natures of all the phenomenon that we call the bodies or we call the mind. So vipassana meditations, first of all, we have to have samma sati, the right mindfulness. The right mindfulness that we have to direct the mind back to the body, direct the mind back to the body, and back to the mind, catching or observing the object, whatever the objects arise at the present moment. And when sati, mindfulness is continuous, and then the yogi have practiced wholeheartedly, continuously, and catching the objects as soon as arise, then samma samadhi, the right concentration would be able to arise. And when this right concentration from one moment after another, even though the objects of meditations might change because this is vipassana meditation, but then the moment of concentration from one moment after another is also continuous. So when the samma samadhi, the right concentration, also develop and get stronger and more mature, then panya, wisdom, would arise. And this wisdom
there is the insight that a practitioner would gain by seeing the distinctions between what is the body, what is the mind, as well as the characteristic of the body and the characteristics of the mind. So when there's panya, or with this insights arise when practicing vipassana meditation, at the beginning the yogi will see that, oh, okay, this body is actually different from the mind. This body is it just material, is rupa, material quality. It does not have any knowing in it. This body is just like a log. And then this mind, the mind is different from the body. The mind is the characteristic of the function of the mind is just only knowing the object. And the example Sarachi gave was this body is like a blind person. When a blind person does not see anything. So like just like this body, it just material quality. It does not understand, it does not see, it does not cognize any object, it does not know any object. But the mind is like a blind person, a regular person with the eyes, but would be a disabled person without a leg. So the mind would be able to cognize the object, but the mind it just knowing the object. That's it. It cannot move. It cannot do anything. So together, as a human being, we need both bodies and mind. These bodies and mind live interchange. I'm sorry, not interchange. Depends on each other to exist. And then because of both bodies and mind exist together, that we have this called human being. So a blind person cannot see, so therefore it cannot know which direction to go, where to turn, if it goes straight or whatever that is in front of it. And the mind is like a person with a regular eyes but do not have any legs. So therefore it need the body, it need this not the other person to walk, and then this can lead the person to show the direction, where to go, what to turn, what kind of object to avoid, so on and so forth. So just like that, we need both bodies and mind to coexist, and then to arise to live together in order for this body to survive. So when the person practicing vipassana meditation, the person first of all understand and experience the distinctions between what is called body, what is called the mind. And after that, when the person continue to practice, then the insights or this wisdom would continue to be cultivated and become more and more mature. And then when the yogi would get to the point, and yogi would see that this body, this material qualities, as well as this nama, this mind, is come and it passes away in every single moment. And take in breath and out breath, for example. When you're breathing in, at the end of the in breath, you have to breathe out. And just same like that, if you're taking the rising and then falling of the abdomen, when the abdomen rises to the maximum, it started to fall. And just like that, if you just breathe in without breathing out, you cannot do that. The body would die. You would die. And same thing, if you just breathe out without breathing in again, without within a period of time, then you will die as well. So it just breathe in and breathe out, in and out, or rising and falling. So when we see it that way, we understand that this breathing is actually is not ourselves. It's not. It does not belong to us. It's just Saichi used the word borrowing from the nature, because this bodies and mind is just only nothing but the natural phenomenon existing based on its condition. So breathing is just like that. Breathing is just borrowing. When it's breathing, then you have to breathe out. And it's just like that. And when you understand that, and when you practice vipassana, focusing on the breathing, or the in breath and out breath, or the risings, falling, and abdomen, you will see that after each in breath, then there's out breath. So after each rising is the falling. So just take it one process as one unit. Then you see that after one in breath, is the out breath right away. So this in breath disappear for the out breath to happen. And again, this out breath disappear for the another in breath to happen. Same thing like the risings and falling. When it's rise to the maximum, it stops, and then it started to fall. So this rising is already disappear for the falling to start. And when the falling finish, it disappear, and then the rising start again. So
when the person see it that way, the person see that everything is come and passes away. If come and passes away from one moment to another, it just keep on going like that continuously. And when the person see it that way, then the person will realize that you actually die and reborn from every single moment, or from every in-breath and every out-breath. And if you want to use risings, falling of the abdomen, then you will see that you actually die and reborn in every rising and every fall, and in every rising and every falling of the abdomen. And when the person see it that way, that is just taking one process, a unit. When the insight, vipassana insight, becomes stronger and more mature, then in each process of the in-breath, you will see that there's many others vibrations and many other in-breath and out-breath happening in one unit and in-breath. Same thing in one unit of out-breath. Same thing in one unit of rising as well as one unit of falling. There's many risings and passings away of these so-called natural phenomena of material quality. And when the person see it that way, when the person experience that way, the person understand what it means when the Buddha say that death is certain. And when talk about death, we only assume that we just die one time at the end of our life when we pass away. That is for sure. We all have to die. But that is one understanding of this conventional truth when that death arrives. But then another death, the death from the inside vipassana meditation, we talked about the risings and passing away, the death and reborn of every single moment of the rising, of the falling, as well as the in-breath and the out-breath. And when the person see it that way, the person understand that I do not just die at the end of my life. That's one time. I actually die every single moment, from every in-breath and out-breath, as well as from every risings and falling of the abdomen. And when the person see it that way, that is actually another vipassana insight, another vipassana wisdom. And then that can only arise when the person again have the right samadhi, and the right samadhi is the right concentration. Right concentration can only arise when there's sati, mindfulness. So the yogi have to really ardently practice to direct the mind, catching on the object, whatever happening in the body, whatever happening in the mind at the present moment, and continuously, ardently, and wholeheartedly to catch from one object to another, to see that. And again, so when the person seeing all that, seeing the distinctions between the bodies and mind, seeing the characteristics of the body as well as the characteristics of the mind, then the person actually experiencing the Dhamma. So when we talk about rupa, material quality, we talked about the in-breath, out-breath, or the risings, falling. And then this in-breath or out-breath or rising, falling, these are just names for us to understand. But what is underneath is actually the manifestations of the wind element. And what we're observing is the movement, the vibration of the each in-breath when it's come in, which out-breath when it come out. Same thing when the abdomen fall or when the abdomen rises. We want to pay the movement, the vibration and extension to see the process of it, how it comes and how it passes away. That is about rupa. What about nama? What about the mind? The mind is also have the same common characteristic. When the mind catch on the object, one moment is catch on the vibration of the in-breath. The next moment is catch on the vibration of the out-breath. Again, same thing like that. One moment you are paying attention of the rising, how is moved, how is expanded, and then how soft or how hard. And the next moment you would paying attention the characteristic of the wind element when the abdomen falls, and how soft or what is how the movements or the vibrations again. So just like that, because the mind catch on one object after another, so therefore the mind is also one knowing mind after another. The first knowing mind to arrive, catch on this object, and it passes away. For another knowing mind to arrive, catch on another object, then it passes away. And when the person experience like that, with the direct experience from inside meditation, the person also understand that the mind also dies and reborn every single moment when it's catch on the object. One moment
as soon as the objects arise, the mind arise and catch on the object, so it's be born. And then when the objects is disappear, the mind, that knowing mind also disappear. So therefore, that same mind dies. So it's born and it's die, and it's born and it die, it's born and it die, just like that. Then the person understand again, death is also very certain, and death in this time is the death of vipassana inside meditation, understanding that the mind also dies and reborn every single moment. And so when the person seeing that way, the person would understand that when we talked about the bodies and the mind, there's nothing but the bodies is only, we talked about natural phenomenon of a material quality. There is no self, there is no soul, there is no self in the in-breath, there is no soul in the out-breath, there is no self, no soul, there's no I in the rising or falling of the abdomen. These are only the manifestations of the wind element. Just like that, when we pay attention to the mind, there's one knowing mind after another, catch on one object to another. And the object of these mind, these are not the mind itself. This is also, these objects do not belong to the mind either. So when you see something, this color do not belong to the mind. When you hear something, the sound does not belong to the mind. When you think something, these thoughts do not belong to the mind. So you understand that this mind, there is no self, there is no soul, there is no I, there is no ego in this mind. So therefore, there is nothing that you could call my, I, self, soul, or so on and so forth. And when you see it that way, then you really see things as they really are. These bodies and mind, they are nothing but natural phenomenon existing together based on its conditions. And Sayagyi mentioned that when we are observing the in-breath, out-breath, or again, the wind element, these wind element, according to Abhidhamma, is called the Abhidhamma wind. Why is it like that? Because these winds travel around our body and keep our bodies alive. So, and when you're observing this wind element, or the manifestation of this wind element, sometimes you feel like the in-breath or the out-breath, the breathing is short, the breathing is strong, the breathing is long, the breathing is heavy, so on and so forth. And when a person's about to pass away at the end of the life, the breathing is become very, very weak and very, very soft, and sometimes it's hard to breathe. So when we understand that, when you observing that way, then you will see that this wind, it's a natural wind. This is just natural phenomenon. And when the conditions is good, then you will be able to observe this wind, and the winds manifested accordingly. But then when the conditions are not there for the wind to manifest anymore, so slowly it will leave this this body. So that way we would understand the Dharma, we understand the wind element. So it's very important for us to practice Vipassana meditation, because without Vipassana meditation, we thought that we only die at one time at the end of our life. And then we're very scared of all these sickness and all these things that's going on. Let's say COVID-19 in the world. And we think that, okay, it can kill us and it make we die. But then we do not see that there is viruses in our mind that actually is way more dangerous than this COVID-19. And then when we do not see the working of the body as well, the working of the mind, how we actually die in every single moment and reborn in every single moment. And that is actually even more dangerous, because having that wrong view and not seeing it things the way they really are, then it will keep us from keep on wondering and wanderings and going through the cycle of death and rebirth. And that is way more dangerous than actually COVID-19, because COVID-19 can only kill you once, but there's viruses in the mind of ignorance, of delusions, of greed, anger, and hatred. It can kill you from one lifetime after another. And so I use the example, these viruses, they are like rust. So rust, they exist in the iron. So they would, for when the iron become rusty, this rust would come back and eat this iron. So just like that, these viruses, they already there in the mind.
But if we do not eradicate it, it will come and defile your mind, pollute your minds, and make your mind become conditioned by all these ignorance, anger, hatred, and greed. So for 45 years of teaching, the Buddha only trying to remind us to walk on the way, to live, to purify our body to purify our bodily actions as well as our verbally actions by keeping sila, and after that is practicing vipassana meditation ardently and wholeheartedly in order to purify our mind. And the path that the Buddha taught us is the middle way. And for sure, if we apply and follow the path, we will lead to the ultimate liberation, which is Nibbana. And Sayagyi say that there is completely free. The Buddha did not charge us anything. He did not ask us to pay anything by teaching us this or showing it this way. And here at Mahasatipatthana Meditation Center, we just made the road around our center. And unfortunately, the people that came and made the road for us, they cheated us, and then the road was made not very good quality. And then we have to pay a lot of money for it. So Sayagyi say that is how it is in the mundane life. And you got cheated and you follow the wrong path, and the path is not good. So just like that, when you walk on the wrong path, the path of samsara, then that means that you keep on wandering around the samsara. But then if you follow the path, the teachings of the Buddha, the middle way, then for sure you will get to the ultimate liberations of Nibbana. And just like that, Sayagyi encouraged us to practice vipassana meditations. Everything that he has shared, these are only in theory, and these are for you to have some knowledge in order for you to start your meditations. And when you practice, either pay attention to the risings, falling of the abdomen as the main objects, or the in-breath and out-breath. What is important is having the right sati, right mindfulness, always trying to direct the mind back into the body, back into the mind at the present moment. Whatever objects arise at the present moment, try to catch it right away. Be ardent, be wholehearted, and note it, label it, so that sati would become continuous. Only when sati is continuous without gap, then concentration, samadhi, the right concentration can arise. And when the right concentration is strong and sharp, it will be able to penetrate through all these conceptual truth and show you the ultimate reality. And the practice of vipassana meditation is that it's important that you understand the characteristics of the body, the material quality, as well as the characteristic of the mind. It's important to see our mind because we are trying to train our mind. We are trying to eradicate all these viruses in our mind. And after that, Sayagyi just let us meditate. And he's reminded yogi, whatever happened at the present moment arise when the yogi practicing sitting meditation. If thinkings arise, then the yogi would pay attention and notice thinking. If pains arise, then the yogi would pay attention to notice pain. And after that, the yogi would go back to the main object, either risings, falling of the abdomen, or the in-breath, out-breath. And when the yogi pay attention or focus the mind on the main object, yogi have to be very vigilant, very diligent, very wholeheartedly from the beginning of the in-breath to the end of the out-breath. Same thing like that, from the beginning process of the rising to the end process of the falling. That way, yogi will be able to progress in your practice. And before the end, Sayagyi recite Gatta, and I will do the same. Sabbe sankara anicchati yada banyaya passati atta nibindati dukke esa maggo visuddhiya. All conditioned things are impermanent. When one sees this with wisdom, one turns away from suffering. This is the path to purification. Sabbe sankara dukkati yada banyaya passati atta nibindati dukke esa maggo visuddhiya. All conditioned things are unsatisfactory. When one sees this with wisdom, one turns away from suffering.
This is the path to purification. Sabbe Dhamma anattati yadda banyaya passati attani bindati dukke esa maggo visuddhiya. All things are not self. When one sees this with wisdom, one turns away from suffering. This is the path to purification. Thank you so much for listening. That's all I have for today's summary of the translations. Sadhu, sadhu, sadhu. I wish everybody a happy new year. Bye bye. Thank you, Sayale, for a wonderful translation, and hope to see you again in the next retreat, and wishing you a healthy and happy day. Khóa thiền cuối tuần đã hàng mãn, chúng con xin thành kính tri ân Hòa Thượng Thiền sư Kim Triệu về pháp học và pháp hành của Ngài mà giúp chúng con hiểu rõ về chánh niệm tỉnh giác và con đường trung đạo và hành theo bát chánh đạo để biết rõ tâm mình. Chúng con thành kính tri ân và kính chúc Thiền sư Kim Triệu, quý tăng ni ở Đại Niệm xứ cùng quý đạo hữu ngày cuối tuần thân tâm an lạc, vạn sự an lành, và nhất là quý Phật tử tham gia khóa thiền được tràn đầy năng lượng tích cực và chánh niệm cho một tuần mới và làm việc đạt được kết quả tốt đẹp. Và kính mong gặp lại quý Phật tử cho khóa thiền tiếp theo. Thank you, host. Goodbye.